Làm gì? Bởi vậy. Kính chào quý vị. Hiện chúng tôi đang có mặt tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ và chương trình tưởng niệm của 81 chiến sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa sẽ được đem về tại thành phố Westminster và sẽ làm lễ an táng ở đây. Chương trình của chúng tôi sẽ bắt đầu trong giây lát. Kính chào quý vị khán thính giả đang sử dụng HTM. Thưa quý vị, bây giờ là sáng ngày 26 tháng 10 năm các bạn. Thưa quý vị, ít phút ở đây sẽ diễn ra buổi lễ vinh danh và truy điệu cho 81 thiên thần biểu đỏ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Thưa quý vị, mặc dù chưa tới giờ thấy đó rất đông các cô Destiny là cái người sáng lập ra học viện có mặt ở đây rất đông. Chị cho anh đến đây, chị mưa cái này qua đây chút xíu cho anh đến đây với chị. Chị mưa cái này qua chút xíu. Hai ly khác anh phải đứng phía trước này mới được. Chị mưa qua đây chút xíu. Qua đây anh xin che cái camera này của người ta. Không sao đâu, không sao đâu. Dạ. Tại vì dương gì là nó mắc cái loa không phải. Em đã làm cái bài nào? Casting Mỹ, chương trình cho VATV từ đài chiến sĩ Việt Mỹ, Việt Nam, California. Casting chương trình cho VATV từ Westminster, California. Okay, which is going back to founding today or 8:45. Okay. Yeah. 8:45 là cái xe tang mà tới mấy giờ? Nói được cái gì? The other one is graduates next year. He's not as smart as the one who graduated. He's on the football team. Yeah. His name is Heinrich. Chưa tới giờ nữa. Chị đang live mà. Kính thưa quý vị, theo chương trình của ban tổ chức thì cái buổi lễ sẽ bắt đầu lúc 8:30. Chiều mai gái nhà em đi với ai? Hiện các phái đoàn cũng như là cái em đi với ai? quân lực Việt Nam Cộng Hòa cũng như đồng bào ở địa phương đã tập trung ở tượng đài rất là đông. Thế thì ngày mai mời Tiến mình đi còn ở lại thì mời tới nhà luôn. Hả? Mời tới nhà chiều.
khoảng 5 giờ đi. Em 9 giờ em đi nào? Thì sớm hơn. 9 giờ tối thôi. Ba cái giường nào? Trong quê thì dễ. Trong quê thì 8 giờ, 7 giờ đi được rồi. 7 giờ đi thì tại vì trong quê ở nhà thì cũng gần. Mà ngày chủ nhật thì không có bắt. Trong mang chụp cho mình dùng tấm. Em chụp trong toàn chụp hình để cho nó. Vâng, chào chị Tô Ba. Chào bạn Tinh Nguyễn. Chụp 4 người là chị Tâm. Chúng tôi nhận thấy có nhiều cơ quan truyền thông từ nội quốc cũng như là ở địa phương đã tập trung rất là đông đảo hôm nay. Hello, xin quý vị về chỗ ngồi và giữ yên lặng. Hello, xin mời quý vị về chỗ ngồi. Không có đủ chỗ ngồi thì quý vị cảm phiền đứng dừng. Những người nào có chỗ ngồi thì xin ngồi và bớt ồn lại, đừng nói chuyện. Em có muốn đội nón không? Giữ cái nón cho anh luôn nha. I need 3 cadets and I need hậu duệ. Tôi cần 5 hậu duệ. Tôi cần cadet, 5 cadet, 5 hậu duệ. Hết chỗ là đứng thôi. Dạ. Anh Đại phải có một cái. Che mấy người trước không? Xin mời quý vị ngồi xuống. Cứ ngồi đi. Các người kia đâu? Xin mời quý vị về chỗ ngồi, có đủ hết rồi, có đủ volunteer hết rồi. Hết, có đủ hết rồi. Dạ. Ok. Bây giờ mấy em của hậu duệ Việt Nam Cộng Hòa đó thì lo giúp dùm cho đồng bào ngồi xuống và giữ yên lặng. Anh ơi, không có chỗ nào ngồi hết trơn. Dặn hết trơn rồi. Bây giờ có 3 người tôi đó. Tự tôi không ngồi đây một mình đâu. 3 người đây ngồi chung một làng cho nó đi. Chris, can you go talk to them? Mời bà con giới thiệu bạn con lại luôn. Con lại vô. Ok. Chào Lữ Anh Thư. Xin mời quý vị yên lặng. Honey. Gino.
Ladies and gentlemen, we're a little bit ahead of the game, so relax for another 10 minutes. Thank you. Did somebody leave their book here on the dais? Oh, all right. Có cái camera như lên đứng nghe đó cái quay quay đứng ra chạy cho cái đứng nhà cho cái lo nó quay ngược đang quay cái cảnh phía trước hả đứng ngay chỗ cái
Cái minute. Trời ơi, kia đó. Welcome to Orange County. Cái nào? Wow. Em và chúng tôi 81 lại chi điều 81 81 chiến sĩ từ năm 1956 56 là 56 hả? 65 81 người 1 9 65 đúng. Nó quậy quá hả? Để cái chân đào đi được. Anh lên đến quay được không? Chào Kim Yến, chào Thị Hòa.
Chúng tôi nhận thấy có ban tù ca Xuân Điềm. Các phái đoàn hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa, thanh thiếu niên đại hiệu cũng như là hậu vệ của quân lực Hoa Kỳ. Đứng lại. Rồi, thank you. No, it was a restaurant. Yeah, no. Super crowded here. Cho chị Hoàng. Media cho một bên dẹp cái chỗ kia, chỗ đâu mà làm. Dẹp chỗ này Hiểu luôn. Tụi nó nói ông này không có làm đáng lẽ mình đứng với tụi bên kia không, thường thường là Không, đứng đó, đứng lên bãi cỏ mà bên kia là tôi nghĩ anh nên đi động tốt hơn, đi động tốt hơn. đưa media qua bên đây rồi Chào Đất Tiên Lâm, chào Hoa hậu Hạnh Lê. Chúng tôi cũng nhận thấy có các vị dân cử gốc Việt của thành phố Westminster cũng có hiện diện nơi đây. quay trên toàn dài highlight gì là tốt. Còn Em có quay rồi bao giờ? Quay highlight 50 second lên quay cái cảnh vào này lấy hết đủ cái số đó. Hai Tâm An. Tôi nhận thấy có phóng viên freelance Tâm An hiện diện tại lễ hội này. Cho mình đây mà cái sao nó tập thể. Where you been, man?
Đây chúng tôi đi vòng vòng để thấy cái quang cảnh của buổi lễ. Đây là bên cánh trái của khán đài. Chỗ anh. Đây là phía sau của khán đài chính. Trước trên đó ông đứng trên đó. Đây là phần chính của khán đài chính. Đây là đồng bào đang ngồi ở phía sau với khán đài chính. Chúng tôi nhận thấy các ông thượng nghị sĩ Trương đã hiện diện ở đây. Yeah. I'm in the white áo dài. Đây là bên cánh trái của khán đài. Có các vị của trong ban tù ca Xuân Điền. Kính thưa quý vị, hiện chúng tôi đang trực tiếp truyền hình tại tượng đài chiến sĩ trong buổi lễ truy điệu 81 hài cốt của chiến sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa đã được đưa sang từ Honolulu. Đây là các vị hậu vệ của quân lực Hoa Kỳ và đồng minh. Deer Valley, Deer Crest. The national average was 3 to 4. Yeah, and then we got a condo. Chúng tôi nhận thấy những vị dân cử của thành phố Westminster, công thị trưởng và bà phó thị trưởng. Quý vị sẽ thấy quang cảnh buổi lễ rất là đông đảo. Đây là đón linh cữu của 81 chiến sĩ nhảy dù. Năm là 50 phút mà đứng đâu không thấy. Hả? Có tụi nó bị lập cái phân. Đây là bạn của. Anh chào chú. Hello. May I have your attention, please? May I have your attention, please? We're about to commence
this ceremony with dignity, I'd like you to please take your seats. The seats that have a name on them are for those people it's reserved by name. I ask the rest of you to understand that we don't have seats for everyone. Please take your comfortable standing position, if you may. I'd also like to ask you to please silence all your cell phones. Please silence cell phones. Ladies and gentlemen, would you please stand for the arrival of our casket of our honored Arvin soldiers. Victor Vu, start the movement.
please take your assigned seats. Hiện quan tài của các 81 chiến sĩ nhảy dù cảnh đại Media, will you please get into the media pool area over to my left? We need your cooperation. All you camera people, please get back out of the ceremonial area. Thank you. Media đứng đây mà đứng Xin quý trên. vị clear hết cái chỗ này ra cho họ quay phim. Xin đứng hết qua bên này. Oh, excuse me. No. Excuse me. We're gonna put them on. We're gonna be low. We're gonna be low. Lên tới cái ấy rồi. Không phải. Ra đi. Xin quý vị ở chỗ này, chị ơi, chị không có nhiệm vụ chị tránh ra. I know, mà chị đứng trước cái máy người ta không quay được chị. Ladies and gentlemen, will you please rise as we present the colors? Color guard. Present colors. Chị đi nha. Ladies and gentlemen, the national anthem of the United States. What it is. It is what it is. I know. Ladies and gentlemen, the national anthem of the former Republic of Vietnam by the POW singers, Vietnam Con Hoa. Ngày công giờ nối đứng lên các đời sương mù, đồng lòng cùng Nghi hy sinh biết gì thân sâu, vì tương lai quốc dân cùng sống và khói tên, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, giúp cho thành vơi trên gương sao, thủ nước lấy máu đào để bao. Người con
Please be seated. I'd like to just ask you for a round of applause for our Marine Band and the POW singers. Chaplain Dang, would you please come forward for the invocation, sir? Let us pray. Almighty and eternal God, we ask your blessing upon us today as we gather to pay tribute to these brave souls of the 81 airborne soldiers of the Republic of Vietnam who have laid down their life for the cause of freedom, democracy, and love of country. Bless their souls as we honor them, an honor richly deserved for their patriotism, honor, and responsibility. May they find rest at last, ever reminded that we who are left behind cherish their spirit, honor their commitment, send them our love, and will never forget the sacrifices that they gave as red beret angels. We remember and give thanks to the Department of the Navy, the Lost Soldiers Foundation, and especially the Honorable Jim Graff, who have persistently worked hard to finally bring the remains of the 81 airborne soldiers and found a worthy burial place for them here in the United States of America. May God reward Senator Graff, his family, and his associates abundantly for a job well done. And may the souls of these 81 airborne soldiers enjoy eternal peace and happiness at last in God's kingdom. May God watch over you as you watch over us. And lạy Thiên Thượng Đế Chí Tôn Cường Thánh, hôm nay chúng con quây quần nơi đây để truy điệu và cầu nguyện cho 81 tử sĩ nhảy dù thịt nát xương tan đã trải qua 9 năm nằm trên sườn núi rừng sâu và 45 năm lưu đày. Họ là những anh hùng vô danh mà đằng phương đã ca ngợi, tuy công nghiệp không ghi trong sử sách, tuy bằng vàng bia đá chẳng để tên, tuy mồ hoang siêu lạc dưới trời quên, không ai đến khấn nguyện dâng lễ vật. Nhưng máu họ đã loang vào mặt đất, thịt cùng xương trộn lẫn với non sông. Nguyện xin Chúa Tể trời đất đón nhận linh hồn 81 anh hùng mũ đỏ, can trường và an hưởng hạnh phúc ngàn thu trên thiên đàng cực lạc. Và lạy đấng tối thượng thiêng liêng, qua sự hy sinh cao cả của 81 tử sĩ nhảy dù, chúng con cũng tưởng nhớ và cầu nguyện cho những tử sĩ vẫn còn đang mất tích trong những cuộc giao tranh, trong rừng sâu núi thẳm, ngoài biển khơi, trong trận hải chiến Hoàng Sa, trong các mồ chôn tập thể thời Tết Cổ Thân và trên đồng ruộng ven sông, ở các trại tù cải tạo. Nguyện xin anh linh, hương hồn của dũng cảm, hào khí, quật cường, bất khuất của các tử sĩ thúc đẩy và phù hộ chúng con và giới trẻ, gia đình mũ đỏ cùng đồng bào trong nước cũng như hải ngoại can đảm vùng lên, đoàn kết đấu tranh cho tự do, nhân quyền, chủ quyền và sự toàn vẹn lãnh thổ quê hương Việt Nam như nhà thơ Nguyễn Chí Thuyền đã hằng mong ước. Trong bóng đêm đè nghẹt, phục sẵn một mặt trời, trong đau khổ không lời, phục sẵn toàn sấm sét, trong lớp người đói rét, phục sẵn những đoàn quân. Khi vần nước sau vần, tất cả thành nguyên tử. Để rồi sẽ có một ngày con người hôm nay vác súng, vất cùm, vất cờ, vất đảng, khai sáng kỷ nguyên, tải trắng thắng cờ đỏ sao vàng. Cúi xin ơn trên chúc lành an ủi phù hộ các thân nhân gia đình bạn hữu 81 tử sĩ nhảy dù đã nằm xuống, không một lời chối chăn, không một giây giã từ. Và khẩn cầu cho linh hồn 81 tử sĩ nhảy dù cuối cùng rồi cũng sẽ trở thành những thiên thần mũ đỏ trên vương quốc vĩnh hằng. Tạ ơn anh, người anh hùng mũ đỏ, tận hiến trọn đời cho tổ quốc ghi ơn. Amen.
Thank you, Chaplain Chin Von Dong. Now I'd like to call to the stage somebody who I think you probably recognize, the Honorable James Webb. Thank you, Colonel Castagnetti. I will be actually speaking toward the end of this ceremony, but I wanted to begin by welcoming all of you and giving a little bit of a summary of what we have been able to put together over the last 2 years. 2 years ago, when I learned about these 81 former comrades in arms who had been left on a shelf in the Defense POW and MIA accounting office in Hawaii for more than 30 years, I asked why. And a lot of people seemed to know that they were there, but nobody seemed to know what to do about it. The government in Hanoi had rejected the recommendation or the request for them to be interred in Vietnam, and because of their citizenship, there was not an answer for how to bring them here to America. And we put together a group. Myself, I've been very proud to work with the Vietnamese community for almost 40 years. I've been going back to Vietnam for almost 30 years. I spent 5 years in the Pentagon. I've spent 10 years working in the Congress. And I said, this is a moral duty. This is a moral duty to former comrades in arms. And I secured the assistance of Colonel Castagnetti. Where are you, Colonel? Right here, sir. And also Colonel Castagnetti and I served together in the 1st Battalion, 5th Marines in Vietnam. Later, he ran the famous Punch Bowl Cemetery in Hawaii for 23 years. He's an expert on these issues. I got a hold of Jeff McFadden, who is another longtime friend, a Naval Academy graduate, former naval officer, and now a very well-respected lawyer to help us do the legal side. Jeff, where are you? Right here. And I also secured the assistance of my good friend and longtime business partner, Lea Thuy, for more than 30 years. And we worked together, and it was a very complicated process, but we are here. Our soldiers are here. We have great speakers to come and wish them well in this new eternal resting place for them. You are going to hear from Mayor Ta. In just a moment, I'm going to have the pleasure of introducing him. You're going to hear from our Secretary of the Navy, Bộ trưởng Hải quân Mỹ. Nói được, quý vị. You're going to hear from Fred Smith, who gave great service as a Marine in Vietnam and then went on to found one of the most successful companies in the world, FedEx, who came here to be with us. You're going to hear from Phan Nhật Nam, a soldier and a very respected writer. You're going to hear from Dr. Hiep, who is the president of the Gia đình Mũ Đỏ. And then you're going to hear from me. So let me just give a couple of quick thanks. First, to the Defense POW MIA Accounting Agency. Johnny Webb, I think, is with us. Did he make it with us today? They did great work. It was very complicated to get this here. And also to the people who run your cemetery and mortuary, Jeff Gibson, Victor Vu, you are here. Thank you, all of you, thank you. And now it is my pleasure to introduce to you, most of you know, Mr. Ta Đức Chi as your mayor. Mayor Chi Ta. For 13 years he has been your mayor. He has established a reputation for competent and calm leadership, and his help and his staff's help in putting together all of the arrangements and security here
was invaluable. Mayor, tôi xin giới thiệu Mayor chúng ta. Now, just before the mayor speaks, I would like to have the color guard post the colors. Go. Thank you, Senator, for a very nice introduction. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Westminster City Council, we are honored to be part of this important historical occasion. In 1965, our soldiers, the South Vietnamese Airborne, died alongside our American soldiers as their military transport went down. 4 American soldiers were identified and laid to rest, but the fate of 81 Vietnamese soldiers was unknown. For over 50 years, our 81 Vietnamese Red Beret Angels could not be given a proper burial and could not be honored for their sacrifices. 50 years, their remains were stored in containers until the year of 2017, when Senator Jim Webb, a Vietnam veteran, began his mission to find them a final resting place. Through several years of hard work, negotiation, and establishment of a Lost Soldier Foundation, today, Senator Webb and his team have brought our lost soldier to their final destination here in Westminster. For that, the City Council and I would like to thank Senator Webb for his dedication and commitment to this difficult mission. There is a popular saying that goes, "Home is where the heart is." Westminster is home to the largest population of Vietnamese Americans outside Vietnam. Westminster is home to many American veterans who fought in Vietnam alongside the South Vietnam Army in the name of freedom, democracy, and human rights. Today, I say that our 81 Vietnamese heroes are finally home with their friends and family, because from here on, this community is their family. And I truly believe that since the day they died, over half a century ago, they are never forgotten. They are still in the heart of those who are bound by honor and duty, by what it is called military brotherhood. Like the statue standing behind us here at Freedom Park, our American and South Vietnamese military brothers stood tall and strong together in life. They fought together under the guiding principle of freedom.
The bond between them went beyond time and space. The bond that gave our 81 lost angels the opportunity to rest on the same land, that embodies the core ideals of democracy and freedom valued by all those who sacrificed their life in the Vietnam War. It is a compassion and understanding of this military brotherhood that bring our lost soldier home. And today, we welcome them home. Today, ceremony gives all of us here the privilege of paying formal tribute to these 81 soldiers. It is an opportunity for us to once again witness the true meaning of honor and duty. Let this story be the passion of future generations. And let our children and our children's children be inspired to continue the mission of fighting for freedom. Thank you. And now I would like to say a few words in Vietnamese. Kính thưa tất cả quý vị, thay mặt cho Hội đồng thành phố Westminster, chúng tôi vinh dự có mặt trong buổi lễ đầy ý nghĩa này. Hơn 50 năm trước, 81 thiên thần mũ đỏ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã ra đi mà không có được một nơi an nghỉ, hay một buổi lễ truy điệu. Trong 2 năm vừa qua, cựu thượng nghị sĩ Jim Webb cũng là một cựu chiến binh, sau nhiều nỗ lực đã có thể mang hài cốt của các anh hùng mũ đỏ này về với cộng đồng chúng ta. Vì lẽ đó, chúng tôi vô cùng cảm kích việc làm của thượng nghị sĩ Jim Webb. Chúng tôi luôn tin tưởng rằng từ ngày các anh nằm xuống cho đến nay, dù đã trải qua hơn một nửa thế kỷ, nhưng các anh vẫn không bị lãng quên trong tâm tư của đồng đội và của đồng minh. Trong tình huynh đệ chi binh thiêng liêng, để ngày hôm nay chúng ta có thể đưa các anh đến nơi an nghỉ cuối cùng. Trong tình thân thương của đại gia đình người Việt tị nạn tại hải ngoại. Buổi lễ ngày hôm nay cho chúng ta cơ hội tưởng niệm các anh hùng đã tử nạn vì lý tưởng tự do, và cũng cho thế hệ hậu duệ của chúng tôi một lần nữa hiểu được giá trị đích thực của tinh thần danh dự và trách nhiệm. Đây sẽ là nguồn động lực cho thế hệ chúng tôi tiếp tục vững tin trong sứ mạng tranh đấu cho dân chủ và tự do. Cảm ơn tất cả quý vị. And now may I invite Vice Mayor Kimberly Ho to come up to present a proclamation from the city of Westminster, and may I invite Senator to come to stage. Good morning, everybody. Thank you. I'm Vice Mayor Kimberly Ho. I would like to present this proclamation in remembrance of 81 airborne rangers of the Republic of Vietnam lost soldiers to Senator Jim Webb on this day, October 26, 2019. In the interest of time, I would like to read just the conclusion of the proclamation as follows. Whereas, to Senator Jim Webb, through your work and established Lost Soldiers Foundation nonprofit, the 81 lost soldiers will be laid to rest in the city of Westminster, California, in the largest Vietnamese American cemetery in this great country of America,
a country that embodies the core ideals of democracy and freedom, valued by those who perished in the Vietnam War. Now, therefore, I, Mayor, Vice Mayor Kimberly Ho, and Mayor Tree Ta, on behalf of Westminster City Council, Sergio Contreras Taido, and Charlie Chi Wen, do hereby proclaim October 26, 2019 as 81 Airborne Rangers of the Republic of Vietnam Lost Soldiers Day in the city of Westminster, in memory of the 81 South Vietnamese lost soldiers, in honor of the sacrifices they made to uphold the values of democracy, human rights, and freedom, and in gratitude for those who dedicated their efforts to bringing our 81 brothers home. I would like to also say, on behalf of the Vietnamese American residents in Westminster, as well as the Vietnamese Americans overseas, we commend you, Senator Jim Webb, for your great work and dedication in bringing our 81 angels with red beret home. Thank you. It's my privilege now to introduce an individual who is a friend of mine, a highly capable government official who began his professional career as a helicopter pilot in the United States Marine Corps, later became a very successful business person, served on the Defense Business Board for several years, and now is the Secretary of the Navy. He has been a great supporter of the Vietnamese people, and it is my honor to introduce to you Mr. Richard Spencer, Bộ trưởng Hải quân Mỹ, the Secretary of the Navy. Thank you, Senator Webb and friend Jim Webb. Your efforts to put this all together today will be sung out from many people. And ladies and gentlemen, if you speak to Jim Webb for more than 5 minutes, you'll find out that he has Scots blood. And he will share that with you. And if you know anything about Scots blood, they're a dogged bunch. And when they set their eye on a goal, it gets done, such as here today. When Jim called me up and asked for some help from the Department of the Navy, I said yes for 2 reasons. 1, it's the right thing to do. 2, you don't tell Jim Webb no. I want to thank Fred Smith, another dogged, determined person. His track record speaks for himself, but his generosity and commitment to this cause should not go unsung. Colonel Castanetti, this couldn't be done without you either. Lots of effort, time, and sweat.
I want to thank all the veterans here today, but I want to take one moment to say one thing. To the Vietnamese, to the Vietnam era soldiers, sailors, Marines, and Coast Guardsmen, on behalf of the Department of Defense and the United States of America, something we haven't said soon enough or long enough. Thank you for your service and welcome home. I also want to thank the community of Westminster and the many Vietnamese Americans who call this place home. Polly and I are humbled to be here, to join you in grateful recognition for these warriors and to share a prayerful reflection on their sacrifice. We will never know their names of the men we honor today. We'll never know their hopes, their dreams, their aspirations, or their stories. We'll never know their loved ones that they left behind, mothers, fathers, brothers, sisters, wives, and children, who never learned of their fate and never had the opportunity to say goodbye. But we know these soldiers died fighting for freedom and fighting for home. It was a war they did not choose, but it was a war they did not shrink from. They were elite paratroopers, soldiers from the sky, the best from their nation. They fought as our ally, and they died as our brothers. The enemy fire that brought down their C-123 aircraft made no distinction between American crewmen and the 81 Republic of Vietnam paratroopers on board. They were warriors, all of them, geared up, locked up, prepared to deliver. In the words of Abraham Lincoln, prepared to deliver the last full measure of devotion. It's been over a century and a half since Lincoln said those words at Gettysburg. A fall day just like this one, and just like today, there were unknown soldiers among those being honored as dead. Over 1,000 of them are still buried at Gettysburg with simple markers that simply say, unknown. We'll never know their names either, but we know they died fighting for what Lincoln said was a birth of freedom. The same can be said of the 81 we remember here today. And while that freedom would prove to be tragically fleeting in a land of their birth, it lives on in the land of their final rest. For here in California, Texas, Louisiana, Washington, across this great country, the Vietnamese American community has indeed carved out a new birth of freedom. And may these actions help us remember who we are as Americans and who we should aspire to be, a people who respect and never forget those who fight alongside us. And wherever that spirit lives on, so too will the memory of these brave warriors. Ladies and gentlemen, may they rest in peace in the soil of a grateful ally, the home of their brothers in arms. Thank you. Thank you, Honorable Richard Spencer, sir. For many of you in this country, when you hear the word FedEx, you think of Fred Smith. And when you hear the name Fred Smith, you think of FedEx. But let me start by, first of all, saying last night, our staff here was saying, where is Fred Smith tonight? Is he here? Has he come in here yet? Where the guy said, look, he's got 1,000 planes. He could be in China today, but he's going to be here tomorrow. So I would say, when I think Fred Smith, I think of fellow Marine and friend. We have known each other for more than 30 years. And his story, I think, is a great story of American success. When he graduated from Yale University, he went into the Marine Corps. Tuy quân lục chiến ở Quảng Nam. Served with valor as a Marine infantry officer. Upon his return, he created FedEx Company.
He has been the chief of FedEx Company for many, many years, and he has been a great supporter of veterans' causes in our country. When we put together the Lost Soldiers Foundation, Fred Smith was the first person to put money into it so that we could have this day to day. Ladies and gentlemen, my friend, my fellow Marine, Fred Smith. Ladies and gentlemen, Common Bob. Let me acknowledge the Secretary of the Navy, also a friend. Secretary Spencer, I can assure you, is one of the great public servants in Washington today, and I have the honor of having two grandsons who are under his command, one a recent graduate of the Naval Academy that's now in flight school at Pensacola, and a second one who will graduate next year, who's not quite as smart. He will join the Marine Corps when he graduates, Jim. So thanks for the job you're doing for us, Secretary. It's important work. Jim Webb is, as he said, a friend of mine. And when I think of Jim Webb, one word comes to mind: noble. Jim Webb is a noble man. You don't hear that word often today. One of the great heroes of the Marine Corps of the Vietnam War, although he and the colonel coincidentally served in the same regiment as I did, the famous 5th Marines, but in the much lesser and well-regarded 1st Battalion versus the 3rd, which I served in. Jim, as you know, was Secretary of the Navy. That was a joke, by the way. Jim was the Secretary of the Navy and did a great job, in my opinion, and set the standards that now Secretary Spencer is following. And so it was no surprise to me that after all of this public service of the Defense Department as a Marine, that he would be the one to justify this injustice, to solve this injustice of these ARVN airborne soldiers being brought to a final place to rest. Like Jim, I'm proud of my service in Vietnam. I spent 2 tours there. I was a Dai Uy Treat One Luke Chien, as it was. And I'm happy here today to salute these men, comrades in arms. I think about many others of my friends who gave their lives in Vietnam, whose names are on the Vietnam Memorial. In Vietnam, there are 4 schools.